Chết trời, gõ. Có mật khẩu. Hello em. Anh Điền có trên này không? Điền trong phòng họp á. Anh đi trong họp à? Cảm ơn em. Phòng ảnh chưa? Cảm ơn em. Chị vô gặp anh xíu. Dạ, em chào anh ạ. Em chào anh. Dạ. Dạ, em xin phép gặp anh xíu được không anh? Dạ, em Ngân. Dạ. Ngồi đi. Uống nước không? Dạ không, để em lấy. Anh không ngồi. Gì hôm nay không bán sầu riêng hay sao vậy? Dạ, chưa, em bữa này em mới từ công ty qua. Em mới... Bên 121 ha, bên Điền Quân ha. Dạ. Nay không có quay show vậy? Không quay gì không? Dạ, đang tiền kỳ chuẩn bị thiên đường ẩm thực với hậu kỳ cho Gaga thôi anh. Dạ. Ồ, thiên đường ẩm thực em làm luôn? Dạ, Red Moon làm luôn. Ồ, quá dữ luôn. Gì? Nay qua đây vụ gì đây? Dạ, tại em mới coi cái... Từ thôi nha, còn cái vụ kia là thôi á, không có. Đừng qua đây bắt đầu nói anh nói rồi, anh không dạ, có, anh em không có biết nhận rồi. cái tiền gì giảm cái đâu nữa. Dạ, em đâu có ấy đâu, em qua em xin tiền. Được. Dạ không phải, nói chung là em mới coi cái trailer thì ông chủ nhỏ cái chương trình anh chuẩn bị làm với anh. Thì em có một vài thắc mắc em muốn hỏi anh được không anh? Tại cái đó em không biết là mình áp dụng là cho mọi người bên ngoài hay là có cả nhân viên công ty mình nữa anh? Nói tóm lại là cái chương trình em Tại coi trailer rồi. Dạ em coi rồi nhưng em em chưa hiểu lắm nên em muốn anh giải thích thêm. Dạ. Nhưng mà em có bạn bè tính đi thi hay? Dạ, tại cũng có nhiều bạn hỏi em á, cũng như có nhiều bạn cũng có nhiều ý tưởng kinh doanh muốn hỏi muốn hợp tác, ví dụ muốn xin anh hợp tác thì như thế nào? Thật ra thì cái này nó là một cái show truyền hình. Dạ. Đó, nó giống như là một cái show khởi nghiệp vậy thôi. Thì ví dụ trước mình coi cái Shark Tank ha. Dạ. Thì cái đó là thương vụ bạc tỷ rồi. Nó lớn đó, mình không có làm kiểu đó. Nhưng mà anh thì anh nghĩ rằng rất nhiều bạn giống như em vậy đó. Mấy bạn trẻ như em thì đầu tiên là mình vốn mình ít, thậm chí không có vốn. Nhưng mà mình có cái ý tưởng và mình có ước mơ mình mở một cái doanh nghiệp, một cái gì đó để mình kinh doanh. Chắc chắn anh tin chắc rằng là tất cả các bạn hoặc là tất cả mọi người luôn, chứ không phải là các bạn trẻ đâu, mà tất cả mọi người đều, ai đó cũng đều ấp ủ một cái giấc mơ để mình làm mình mở một cái business gì đó, một cái doanh nghiệp gì đó riêng cho mình. Có người thì muốn ước mơ mở cái quán trà sữa, đúng không? Có người mở ước mơ mở quán cà phê, có người ước mơ mở một quán hủ tiếu, có người ước mơ, thì những ước mơ đó nhiều lắm. Nhưng mà anh nghĩ cũng có những bạn có những cái ước mơ mà có thể nó xuất phát từ cái ban đầu nó rất là nhỏ như vậy. Đó. Nhưng mà bạn muốn mở thành một chuỗi hủ tiếu, có bạn muốn mở thành một chuỗi phở, có bạn muốn mở một thành chuỗi trà sữa, chuỗi cà phê, chuỗi gì đó vân vân thôi. Thì anh nghĩ là cái anh mới nghĩ ra một cái chương trình, anh nghĩ là nó phải giúp cho các bạn khởi nghiệp được. Dù là anh cũng không có phải là thành công gì hết, nhưng mà anh nghĩ là anh có ít nhiều kinh nghiệm xương máu, cũng lên bờ xuống ruộng, cũng thua nhiều hơn thắng. Thì anh nghĩ là cái điều cơ bản là mình có ý tưởng, nhưng mà ý tưởng lớn rồi mình phải bắt đầu từ một cái nhỏ. Có nghĩa là mình sẽ bắt đầu từ một số vốn nhỏ. Hầu hết giờ các bạn như em nghĩ luôn em sẽ mơ tới em làm một cái chuỗi gì rất là lớn, nó ví dụ vậy. Hoặc là làm một cái ngành nghề kinh doanh gì mà phát triển rồi, nói chung là nhiều tiền lắm, vài trăm tỷ, vài ngàn tỷ, ví dụ mình cũng nghĩ vậy. Nhưng mà cái bắt đầu thì khi mình nghĩ như vậy thì đầu tiên cái đầu tư ban đầu nó rất lớn. Cho nên mình phải nghĩ cái gì mà nó có thể phát triển rộng, phát triển lớn, nhưng mà bắt đầu nhỏ. Anh nói ví dụ em có thể bắt đầu, anh nói ví dụ thôi nha. Giống như anh Khương vậy đó, là thông minh. Anh đâu phải không có tiền đâu. Nhưng anh khi anh chia sẻ với anh là anh ơi, giờ em nghĩ là giờ em ở vườn nhà em đó, quê em rất nhiều sầu riêng, em về đó em cắt em lên em bán ra. Em bán em mua lần thì mấy trăm ký, 100 ký em lên bán, lúc đầu là như vậy. Thì anh nói 100 ký, 200 ký hoặc là kể cả 1 tấn thì tính ra cũng có mấy chục triệu thôi. Thì anh mới nói anh nói thôi bây giờ thì anh nói giờ em muốn mở một cửa hàng trái cây sạch, rồi
đầu tư thành chuỗi này nọ này kia, anh tính làm vậy, anh khuyên nó không. Giờ bên nón lá anh có mặt bằng sẵn rồi, tận dụng. ở nón lá thì anh có mặt bằng sẵn rồi, thì anh cứ tận dụng mặt bằng, anh coi như anh cho anh thuê không có tính tiền. Cái thứ nhất, rồi cái thứ hai nữa là anh nói thôi giờ anh sẽ coi như là ra vốn cho em vài chục triệu em làm thử. Ảnh có tiền nhưng mà ảnh làm thì ảnh là muốn làm lớn, ảnh muốn xây một cái cửa hàng, mà một cửa hàng như Food Mart là mấy trăm triệu. Em hiểu không? Mà nếu bắt đầu mấy trăm triệu là bán được thì sao? Đúng rồi. Thì anh nói em cứ mua trái cây lên rồi thì anh cũng hướng dẫn anh vậy, và anh đưa anh tiếp vốn cho anh vài chục triệu đầu tiên. Thì anh nói luôn cái này anh ủng hộ anh đó, anh làm, nếu anh làm thắng thì sau này anh với anh hợp tác. Thì anh sẽ góp vốn thêm, anh với anh cùng chia. Anh bán, anh góp vốn. Thì đó, thì thức là như vậy. Thì anh nghĩ là với rất nhiều bạn, cái chương trình ông chủ nhỏ nó cũng vậy thôi. Ví dụ các bạn đưa đến cái ý tưởng gì đó mà nó thấy nó hấp dẫn, mà có cái hướng phát triển lớn. Thật ra cái anh với anh Khương là anh muốn làm cái chuỗi bán trái cây sạch. Thì cái đó là một cái ý tưởng lớn rất là nhỏ. Nhưng mà mới đầu bắt đầu làm cái cửa hàng cho bự chà bá ở Bách Hóa Xanh, tiền đâu làm. Mà cũng không biết là khán giả có ủng hộ cho cái chuyện đó hay không. Cho tới lúc anh bán rồi anh mới biết khán giả thương ủng hộ anh thì rồi anh bán được cả trái cây sạch, trái cây tốt, chứ còn giá sầu riêng anh bán không có rẻ đâu. Đúng không? Nhưng mà khi mình bán uy tín, mình có niềm tin của khách hàng thì lập tức đó là cái cơ hội để mình chiến thắng. Bây giờ đó anh cứ vậy rồi, bây giờ anh đang chuẩn bị, anh nghe nói đâu là anh đang chuẩn bị mở cái cửa hàng ở Hà Nội nữa. Thì bây giờ cái Hà Nội thì cũng vậy thôi, set up cửa hàng mà bây giờ ở Hà Nội thì phải tìm người, phải làm nhân sự thì sao đó. Nói chung có những cái nó rất là mình tưởng là dễ, nhưng mà cái khâu thứ nhất là tổ chức nhân sự để kinh doanh, điều hành, vận hành, quản trị họ khó. Khâu thứ hai khó là quản trị tài chính, rất là khó. Đó, nó quản trị nhân sự, quản trị tài chính, rồi nó còn quản lý nhiều thứ quản trị lắm. Thì nhưng mà cái cơ bản nhất là có ý tưởng và ước mơ thì phải làm. Nhưng mà làm đừng có bay quá sao làm được, bắt đầu từ cái nhỏ. Đó, thì anh nói vậy đó, em chia sẻ các bạn vậy, các bạn cứ có ý tưởng đến rồi các bạn nộp đơn. Thì theo như anh biết là bên hiện tại bây giờ hình như là đã nhận được khoảng gần cả ngàn, mới 3 ngày thôi gần 1.000. Đây nè, cô đây nè, báo rồi nè, gần cả đó, bên kia mới báo anh nè, là gần 1.000 hồ sơ rồi, mới trong vòng có 3 ngày. Nhiều. Mà đợt này thì anh cũng nói luôn chỉ nhận có 12, tức là vô vòng ghi hình, cũng casting giống như show vậy đó. Là 36 bạn, 36 mà cái hồ sơ, 36 ứng cử viên mà có thể nói là ấn tượng nhất. Và nó phù hợp nhất về tiêu chí của chương trình, tức là vốn của em chỉ dưới 100 triệu. Em chỉ cần đầu tư ban đầu dưới 100 triệu, 50 triệu càng tốt. Thì anh sẽ rót vốn để cùng với các bạn, anh đi theo hướng dẫn các bạn để làm sao ra được cái cửa hàng, ra được cái mô hình kinh doanh đầu tiên. Rồi tiếp tục vận hành, chưa biết là có thắng hay thua nữa, sau 1 năm mới tính được. Đó thì này, thời gian đăng ký là đến hết ngày 6 tháng 9 này. Còn đăng ký thì đăng ký trực tiếp, có thể đăng ký qua hotline 0916 181100. Rồi thì lát nữa anh nhắn cho em cái đó. Đăng ký trực tiếp thì tại ở đây là 177 Phan Chu Trinh, phường 13 quận Bình Thạnh, đang hồ sơ tới, hoặc là bên 121 phường 8 phường 7 phường 6 quận Bình Thạnh mình vậy đó. Đối tượng tham dự là mọi lứa tuổi luôn, nam nữ. Còn nãy cái câu em hỏi là có cho trong nội bộ mình hay không thì cái này anh cũng không quy định luôn. Ủa tại sao cái này không cho trong nội bộ? Thường thôi, ý tưởng em xuất sắc anh đầu tư thôi. Nhưng mà nó là một cái show truyền hình, đang sinh sống TV đó, có khả năng lên được sóng trên HTV luôn. Thì cái này anh nghĩ tốt mà. Thời điểm này giờ doanh nghiệp đóng cửa quá trời, thì nếu mình làm chút xíu mình có thể trong mỗi một tháng hơn 10.000 doanh nghiệp đóng cửa, thì giờ nếu như mỗi một tháng mình có thể làm cái này để mình hỗ trợ cho khoảng vài chục doanh nghiệp, các bạn trẻ bắt đầu khởi nghiệp thì nó cũng cố gắng góp một phần trong cái thời điểm khó khăn này. Thì 36 người này anh sẽ chọn lại 12, là chính thức là chỉ có 12 người được rót vốn, mỗi người 100 triệu, trên dưới 100 triệu chứ không nhất thiết là 100 triệu đâu. Đó, ở dưới có thể 50-60 triệu cũng có, tùy theo. Mà các bạn nào xin góp vốn càng ít thì càng tốt. Đúng không? Quan trọng là trọng là mô hình thông minh đó. Đó, em có bạn bè gì giới thiệu cho? Thì
có nhiều bạn hỏi em luôn nhưng mà trong đó có cả em. Tại em cũng Có em nữa. dạ hỏi chung luôn. Em hả? Dạ, Em tính làm gì, kinh doanh gì? tại em ở trên em ở Đắk Nông anh, nó cũng có nhiều nông sản giống như kiểu bơ điều này nọ, cam, mà họ trồng vườn cái dạng hữu cơ rất là sạch luôn anh. Nên là em nói chung là cũng muốn thử xem mình có thể kinh doanh được không, tại vì thực ra em cũng thích, nói với anh cũng muốn cho mình có một cái cái cửa hàng nhỏ nhỏ thử xem mình có bán khả năng được không. Dạ. Tức là giờ tóm lại em cũng muốn là bán hàng. Dạ. Bán mở cửa hàng kiểu như anh Khương vậy gì không? Dạ. Như bán trái cây, bán của bơ, em bán mấy cái nông sản ở trên nhà. Dạ đúng rồi. Tại nhà em cũng có vườn mà xung quanh đó họ cũng trồng rất là nhiều luôn. Ví dụ mình có thể, ví dụ quen biết mình có thể lấy giá rẻ, kiểu dạng như vậy. Vừa là giúp nông dân. Dạ. Với là cái quãng đường trên đó xuống đây cũng gần, em nghĩ cái chi phí vận chuyển nó cũng sẽ đỡ nữa. Có sầu riêng không? Hay có sầu riêng? Dạ cũng có luôn anh, cũng có vườn sầu riêng. Sầu riêng ngon không? Dạ cũng ngon. Nói chung là sầu riêng. Vậy thì giờ nè, anh chỉ em nè. Dạ. Anh Khương là lấy sầu riêng của miền Tây. Dạ. Đúng không? Dạ. Còn giờ đó em lấy sầu riêng của của Tây Nguyên. núi. Lấy sầu riêng Tây Nguyên hả? Không, em tại vì sao? Em bán bơ không đủ. Thật ra rất nhiều loại trái cây, nhưng mà nếu em bán một loại không đủ, em phải bán chủ đạo là sầu riêng. Em mở một cái tiệm sầu riêng, một là kế bên anh Khương, hai là đối diện với anh Khương. Em bán sầu riêng mà sầu riêng miền núi, sầu riêng Sơn Cước. Bên kia là sầu riêng sông nước, đụng với sầu riêng Sơn Cước. Tại ảnh đâu có lấy sầu riêng trên quê em đâu, trên vùng cao đâu, đúng không? Về mặt anh nói về mặt ấy là em đâu có lỗi lầm gì với ảnh. Dạ. Mà em là có thể là em tận dụng được cái nguồn của em ở trên Sơn Cước, ảnh là dưới sông nước. Dạ. Thì em mở một tiệm kế bên. Kế bên à? Giờ hỏi vốn ở đâu? Dạ. Anh sẽ giúp vốn cho em mở tiệm kế bên. Wow. Đó. Thì cái vốn này rất là dễ luôn. Đầu tiên là mình thuê cái chỗ kế bên, ảnh thuê chỗ bự, anh thuê chỗ nhỏ nhỏ thôi. Dạ. Chừng 10 triệu, 20 triệu một tháng thôi. Rồi tiền vốn lên đó lấy cũng vậy luôn, thời gian đầu cũng mấy chục triệu, cũng khoảng 50 triệu. Rồi em bán xong em lấy cuốn chiếu em bán tiếp, cuốn chiếu em bán tiếp. Nhưng mà em quảng bá đây là sầu riêng Sơn Cước. Dạ. Sầu riêng Sơn Cước. Rồi nếu mà bằng kế sát bệnh anh không có thì em nhảy qua đối diện. Vì sao? Tại vì anh bán đắt quá. Dạ, nhiều khi nó hết hàng đúng không anh? Hết thì ta hết sông nước, ta phải ráng leo lên Sơn Cước, ta ghé qua Sơn Cước. Đó, thì em vừa giúp được ảnh mà vừa được. Coi Dung nói tới sầu riêng là không bao giờ là team của Khương Dừa hết hàng sầu riêng. Anh đâu có giận em được. Nếu mà em đồng ý thì anh mới giúp em. Còn nếu em bán bơ không anh không giúp. Bán bơ không đủ à? Không phải không đủ, nói chung là. Nhưng mà bán bây giờ anh nói em là nguyên tắc kinh doanh là phải đi theo một cái nhà những người khổng lồ, những người đó thành công. Dạ. Anh Khương đó thành công với sầu riêng rồi. Và sầu riêng bây giờ anh cũng không có lấy đủ hàng đúng không? Dạ đúng rồi. Thì bây giờ anh không đủ hàng thì anh không có chịu khó anh lên trên miền Sơn Cước giống như em. Dạ. Em trên quê em có nguồn em chịu khó em lặn lộ trên đó anh cực lắm chứ. Dạ. Nha. Anh Khương anh hoài bây giờ anh không, anh còn không ý trả đũa anh đâu, nhưng mà ý này dạ. anh tăng thêm giá trị cho ảnh. Dạ. Hiểu không? Mà anh tăng, nói chung là ảnh phải vừa tăng giá trị cho ảnh mà vừa tăng giá trị cho em, để ảnh không bị khách hàng complain. Bữa giờ anh bị khách hàng chửi lắm luôn đó. Dạ. Bán sầu riêng gì mà mình tới cứ hết hoài. Thì đã có sầu riêng. Có sầu riêng của em. Có sầu riêng của bà Ngân, sầu riêng Sơn Cước. Cạnh tranh với sầu riêng Khương Dừa là sầu riêng sông nước. Còn lý không? Dạ. Bây giờ anh nói có ý tưởng chưa chắc là đó. Em ý tưởng em nghĩ đơn giản, em nghĩ bán bơ, bán điều này kia. Dạ. Ôi cái đó nhiều người làm lắm. Dạ đúng rồi. Nhưng mà bán sầu riêng cũng có nhiều người làm, nhưng nhiều người đâu thành công. Dạ. Anh Khương thành công là vì sao? Anh xuống tận vườn, anh thấy anh chọn từng trái sầu riêng. Em cũng làm đúng như vậy. Dạ. Nhưng em không vô vườn của ảnh. Dạ. Tại em vô vườn của ảnh là anh dí anh quýnh em chết.
Em lên luồng sân cước của em. Sân cước của em thì ảnh không bao giờ ảnh lên đó được, ảnh dám lên đó không? Dạ. Em kêu về nhà em đập ảnh lại. Sợ quá. Không, anh nói là nói vậy thôi. Dạ. Nhưng mà anh cái cách anh vậy đó, anh chỉ em vậy, em về em nghĩ cách phải không? Nhưng mà nếu em bán sầu riêng thì anh nghĩ là đó, sầu riêng bằng ơn, sầu riêng cương hai cái đâu đụng gì nhau đâu. Rồi em mốt cái ảnh làm thêm cái gì nữa, ví dụ anh chuẩn bị làm dưa lưới nữa thì em cũng làm dưa lưới. Nhưng mà dưa lưới anh ở cái nông trại này thì em làm nông trại khác. Ví dụ vậy. Dạ. Em cứ anh chỉ em cứ đu theo ảnh làm gì em làm đó, tại vì em đi đâu em cũng đi theo ai cũng biết em đệ tử ảnh rồi đó. Dạ. Anh cứ mở đây mở kế bên. Em để ý có mấy mô hình mấy đúng không? Dạ. Rất nhiều thằng Đúng rồi, kiểu đối thủ với nhau. Đối thủ. Ví dụ Starbucks mở chỗ này, Phúc Long mở kế bên, ví dụ Dạ. vậy đó, chuyên gia vậy luôn. Đúng rồi. Mà thật không phải là làm gì mà là vì muốn có bạn bán có phường. Đúng rồi. Thì ví dụ bên đây bán đắt quá qua bên đây. Dạ. Mình chỉ cần xin hứng cái phần còn lại thôi. Trời ơi hay quá liền. Đó. Trời ơi. Anh hỗ trợ vốn cho em nè, rồi tìm mặt bằng cho em luôn. Dạ. Anh sẽ tìm cách đó nói với nhà hàng láng giềng. Dạ. Bên chỗ Hưng Phú quận 8 họ thương anh lắm luôn á. Dạ. Tại bữa anh quay cái tiếng rao đó. Dạ đúng rồi. Nên đó là anh nghĩ họ thương anh lắm. Anh sẽ thuyết phục một cái người hàng láng giềng kế bên cái tiệm của anh Cương cho thuê giá rẻ. Dạ. Cặp sát cho đó luôn. Vậy thôi. Anh Cương đâu có đó nhiều bằng em có đó nhiều hơn. Nhiều khi em qua em giật bố lắm. Thôi, nhưng mà có sợ. Cũng hơi sợ. Rồi, hãy tham gia ông chủ nhỏ thôi, cái này em khỏi cần đi thi nha. Dạ. Đó. Hay để em hỏi lại ý anh Khương chứ. Đúng. Em hỏi anh Cương thì anh Cương làm sao? Anh sẽ không đồng ý. Dạ ông đồng ý à? Chắc chắn luôn, em đừng có hỏi anh. Dạ. Em phải nghĩ cách. Thôi nghĩ cách gì thì về suy nghĩ đi, còn cái gì anh sẽ suy nghĩ anh bày cho em. Dạ. Cái cách mà để làm sao anh không giận em mà em vẫn bán sầu riêng. Dạ. Phải vậy nữa đó, chứ không phải là có tiền không là đủ đâu nha. Dạ. Mình phải có mưu nữa. Sợ có lo quá. Rồi vậy đi. Dạ em cảm ơn anh nhiều. Anh có nhiêu đó thôi đúng không? Rồi. Dạ. Nhớ nha cái số hotline đó. Dạ. Số hotline này ghi lại đi. Có. Rồi số hotline để anh coi lại nha. Rồi số hotline là 0916 181100. 181100. Rồi cái này em giới thiệu bạn đến với mình rồi. Dạ. Địa chỉ có thể nộp hồ sơ trực tiếp tại địa chỉ 177 Phan Chu Trinh, phường 13, quận Bình Thạnh. Dạ. Hoặc là 121 Hoàng Hoa Thám, phường 6, quận Bình Thạnh. Rồi, vậy Dạ. xong. Hoặc đăng ký qua email littleboss@colorman.com. Thôi cái này khó nhớ quá. Dạ. Chắc để em nói đổi thành ông chủ nhỏ đi. Dạ, để chị ông chủ nhỏ cho dễ. Chủ nhỏ. Ok. Rồi. Dạ. Tới 6 tháng 9 năm 2020 là đóng đó. Mà có khi anh nghĩ phải đóng sớm hơn nữa. Dạ. Giờ tại vì bây giờ đã hơn 1000 hồ sơ rồi mà mình nhiều quá mình cũng không lọc nữa. Dạ. Lọc lại 12 cái là nhiều. Lọc lại 36. 36 xong mới 12. Dạ. Thì mình sẽ có cái phần audition 36 dạ. Loại. Vậy là em được một suất rồi đó. Không có em hỏi audition anh. Hỏi là em luôn làm đúng đó, bán sầu riêng là đúng không? Dạ. Không được là chỉ được bán sầu riêng thôi. Không, bán đủ thứ nhưng mà có sầu riêng. Dạ. Nha. Dạ. Và sầu riêng là chủ đạo. Dạ. Làm bộ mình lái qua mà bán bơ. Bán đậu rồi không, nhưng mà không phải. Dạ. Thật ra là bán sầu riêng. Dạ. Sầu riêng sơn cước. Dạ, hy vọng anh Khương vẫn cứ còn nhận em đệ tử. Không, em nghe là anh đi giờ nghĩ cách đi, nghĩ cách làm sao để có thể bán được. làm đúng cái điều đó thì anh sẽ ủng hộ. Dạ. Đúng không? Không mà em thấy còn cũng em hay. không làm đúng cái điều đó anh không ủng hộ. Dạ. Em cảm ơn anh. Để về em suy nghĩ thêm. Không, anh không có ý anh phá anh Khương, anh không có ý phá anh Khương đâu. Mà dạ. anh đang muốn giúp em á. Dạ. Còn anh Khương thì thôi, anh Khương anh tự lo được rồi. Dạ. Anh giờ đúng không? Ảnh này anh làm ảnh bây giờ anh làm dữ dội rồi, anh ngon lành quá, giờ anh đi phá làng phá xóm tùm lum. Anh không để ý đâu, em này. Dạ. Cho tới một ngày kế bên anh nói nghiêm túc đó, không dạ đó. Em thấy hợp lý đúng không? Dạ hợp lý. Nhưng mà giờ nghĩ cách, về phải nghĩ cách, tại vì nếu không khéo là anh giận em. Dạ. Anh giận cái là ví dụ anh nói thôi anh đuổi việc em nữa không nữa. Dạ. Để em về em suy nghĩ làm thêm. sao để mình vẫn không bị mất việc mà mình vẫn có thể làm được cái công việc mình yêu thích. Dạ. Kiếm thêm mớ tiền nữa. Vậy ha. Dạ em cảm ơn anh ạ. Rồi.
Dạ em xin phép luôn ạ. Em chào anh. Có An. Hãy chờ xem. Coi cô bé Ngân, bạn Ngân bà sẽ suy nghĩ cách như thế nào nha quý vị các bạn. Đang nhiều chuyện vui quá. Mọi người đừng quên đăng ký ông chủ nhỏ nha, ông chủ nhỏ. Đón xem show mới của Colorman nhé, sắp sửa ra mắt nha. Xin chào tạm biệt.